Năm 2026 tới, trời đất mở một cửa lửa. Không phải để hủy, mà để soi. Không phải để phán xét, mà để tỏ bày điều vốn ẩn. Hỏa khí của vận chín bùng lên như ngọn đèn lớn đặt giữa đêm dài. Kẻ mang vàng thì sáng, kẻ mang tro thì rơi, kẻ mang chân tâm thì đứng vững giữa xoay chuyển. Từ năm 2024, vận trời đã đổi. Tới năm 2026, lửa của vận mới chạm vào căn gốc của mỗi người. Điều thật, sáng, điều giả, cháy. Cho nên đời gọi năm ấy là năm thanh lọc. Thanh thân, thanh tâm, thanh đường đi. Không có ai trốn dưới bóng tối được nữa, vì ánh lửa chiếu vào cả nơi sâu nhất của lòng. Lão Tử từng nói, minh giả phơi gió, hư giả tự tiêu. Thời thế này chẳng cần thêm lời, chỉ cần nhìn xem kẻ nào còn giữ được một niệm chân thật, kẻ nào còn nắm một gốc vững chắc, kẻ nào không bị gió lửa làm nghiêng tâm. Người xưa sợ loạn, nhưng bậc trí không sợ loạn. Bậc trí chỉ sợ quên gốc mình. Vì gốc loạn thì vận loạn, gốc thuận thì vận thuận, gốc tịnh thì mọi biến hóa cũng như nước trôi trước mặt. Năm thanh lọc không bảo con người làm nhiều, mà hỏi con người, ngươi còn nhớ đường về của mình chăng? Đạo không tìm được nơi ồn ào, đạo không hiển ở lời hoa mỹ. Đạo chỉ hiện khi lòng người lặng xuống mà soi vào chính mình. Cho nên Lão Tử dạy, phản giả đạo chi động. Trở về là động của đạo. Từ trở về sinh ra sáng suốt, từ sáng suốt sinh ra hòa hợp, từ hòa hợp sinh ra an giới, từ an giới sinh ra tĩnh, từ tĩnh sinh ra vô vi, và từ vô vi mọi việc tự thành. Người gặp năm 2026, nếu chỉ chạy theo thời, vận sẽ xoay mà không xoay được mình. Nếu chống lại thời, vận sẽ ép mà mình tự gãy. Chỉ có một đường, trở về gốc, đứng ở đạo, thuận theo thiên thời. Vậy nên hôm nay mở lời này, để người hữu duyên nghe được mà tự biết. Không cần biết năm 2026 sẽ đổi gì trong thiên hạ, chỉ cần biết tâm mình đã kịp thanh lọc hay chưa. Ai trở về được, người ấy đủ. Ai giữ được, người ấy an. Ai thuận được, người ấy thịnh. Và giờ đây, cửa đầu đã mở. Tiếp theo là 5 gốc đạo mà bất kỳ ai muốn xoay lại vận đời đều phải bước qua từng tầng một, như bậc thang đưa người từ hỗn loạn trở về minh triết. Hãy lắng tâm lại. Phần tiếp theo là 5 trụ cột dựng lại vận mệnh. Việc 1. Phản bổn hồi nguyên trở về gốc. Muôn vật trong trời đất, hễ rời gốc thì khô, con người rời gốc thì loạn. Gốc không giữ, thân chẳng trụ. Đạo không nhớ, đường chẳng thông. Cho nên muốn vượt năm thanh lọc, trước hết phải quay về bản nguyên sơ tâm, nơi chưa từng bị danh làm nghiêng, lợi làm lệch và sợ hãi làm đục. Lão Tử nói, phản giả đạo chi động. Trở về là hơi thở của đạo. Vạn vật sinh từ gốc, nương gốc mà đứng. Kẻ bỏ gốc mà cầu thịnh, ấy là người tự chặt rễ để mong cây khỏi ngã. Ngày nay người đời chất chồng việc, đeo vạn tiếng ồn lên cổ. Tưởng đó là đường tiến. Không biết bước chân càng nhiều, tâm càng xa khỏi chỗ nên về. Gốc bị che bởi ngọn, ngọn lại bị gió đời đánh nghiêng. Kẻ trí không chạy theo ngọn, kẻ trí chỉ cúi đầu và hỏi thầm một câu. Ta từ đâu mà sinh? Ta vì điều gì mà sống? Khi câu ấy sáng, đường tự mở. Khi câu ấy mờ, vận tự khép. Trời đất có thể dịch, nhưng gốc người không được rời. Có người đời thành bại chập chờn, tưởng do vận số trêu ngươi. Kỳ thực chẳng phải vận thay mà là gốc người đổi. Tâm hôm qua còn thẳng, tâm hôm nay đã nghiêng. Lòng hôm qua còn trong, lòng hôm nay đục bởi tham vọng. Hễ gốc nghiêng một tấc thì vận lệch một dặm. Một niệm sai, ngàn đời lỡ. Một niệm đúng, vạn sự về hàng. Cho nên đạo của phản bổn không phải là quay về quê, mà là quay về bản tâm bất động. Không phải bỏ đời, mà là bỏ điều không thuộc về mình. Không phải rời người, mà là rời cái bóng của chính mình vẫn đeo trên lưng tự thuở mê lầm. Trở về gốc là đứng trước đất trời với một lòng không vay mượn. Là nhìn lại đời mình không sợ, không tránh, không tô vẽ. Là dám cắt bỏ điều làm mình xa đạo, dù nó hào nhoáng đến đâu. Cũng như cây đại thụ, gió càng lớn thì rễ càng cần bám sâu. Năm 2026, gió biến chuyển, lửa thanh lọc soi vào từng thớ tâm. Chỉ ai bám vào gốc mình mới không bị cuốn theo bụi đỏ. Gốc của người không ở lời nói, không ở bề ngoài, không ở tiếng tăm nhất thời. Gốc của người ở điều người không đổi dù thế gian đổi, ở điều người giữ dù không ai nhìn, ở một niệm ngay thẳng không chịu cúi trước giả tạm. Người còn giữ được gốc ấy, trời giúp. Người đánh mất gốc ấy, trời bỏ. Cho nên Lão Tử nói,
Muốn chuyển vận phải xoay gốc, muốn giữ vận phải vững gốc, muốn mở vận phải sáng gốc. Còn người không biết gốc mình ở đâu, dẫu học trăm kinh, dẫu chứa vạn kế, cũng chỉ là ngọn cỏ đứng giữa đồng hoang. Gặp lửa sẽ tàn, gặp gió sẽ đổ. Còn người biết trở về, tâm như rễ già bấu sâu lòng đất, trời chẳng thể nhổ, người chẳng thể lay. Vì vậy, bước đầu của năm thanh lọc này không phải đi tìm điều mới để dựa, mà là trở về điều cũ để đứng. Ai trở về được, người ấy có đường. Ai quên gốc, người ấy mất đường. Ai giữ được một tấc chân tâm, ngàn tấc vận sẽ tự về. Việc 2. Kiến lập hòa, hòa nội, hòa ngoại. Trong đạo của trời đất, mềm thắng cứng, hòa thắng tranh, tĩnh thắng loạn. Kẻ hiểu đạo không lấy mạnh để trị đời, chỉ lấy hòa để an mình, rồi từ an mình mà an cả muôn điều. Lão Tử nói, thượng thiện nhược thủy. Nước hiền mà thắng đá vì biết hợp không vì biết ép. Đi đến đâu cũng thuần, chạm điều gì cũng nhu, vậy mà không thứ gì cản nổi. Người đời trái lại, ưa thắng người, ưa tranh lý, ưa hơn thua một câu. Thắng thì được miệng, nhưng thua mất lòng. Được phần nhỏ, nhưng mất phần lớn. Một nhà loạn từ một miệng, một thân loạn từ một niệm, một đời loạn từ một lần tranh thắng vô minh. Cho nên muốn giữ vận trong năm thanh lọc, trước hết phải lập được hòa. Hòa không phải thỏa hiệp, không phải nhún mình giả dối. Hòa là trạng thái của tâm đã hiểu được nguồn cơn của vạn mâu thuẫn. Người đạt hòa không bị cuốn theo giận, không bị đẩy bởi sợ, không bị xô bởi đời. Tâm như nước đứng, ai động cũng không nổi sóng lâu, ai xúc phạm cũng không làm đục được đáy. Hòa với mình trước, vì nội tâm chia hai thì đời ngoài trăm mảnh. Người không hòa với chính mình, tự trách thì khổ, tự đày thì loạn, tự bào chữa thì mờ. Muốn hòa với thiên hạ, phải hòa với một người trước tiên, chính mình. Hòa với người, không phải ai trái ta cũng sai, không phải ai hợp ta cũng đúng. Người biết đạo, nghe đủ rồi mới nói, nhìn sâu rồi mới quyết. Một câu nhẹ có thể cứu một đời, một câu nặng có thể phá một phúc. Việc của bậc trí không phải thắng cuộc cãi vã, mà là thắng được cơn bốc đồng trong lòng mình. Hòa với cảnh, cảnh không thuận, người thuận. Cảnh biến, ta đứng. Cảnh khó, ta mềm. Cảnh thịnh, ta khiêm. Cảnh suy, ta tĩnh. Cảnh bất công, ta rộng. Đời vốn không có ai sinh ra để hợp ta, nhưng ta có thể học để hợp đạo của đời. Có người hỏi, hòa rồi có thiệt thòi chăng? Lão Tử đáp, nước mềm mà vào được mọi nơi, đá cứng mà chỉ đứng một chỗ. Thiên hạ rộng vì có nước, hòa khí dài vì có lòng mềm. Hòa không làm ta yếu mà làm ta không thể bị bẻ gãy. Hòa không làm ta lùi mà làm ta không bị cuốn theo tranh chấp nhỏ nhoi. Hòa không làm ta mất mà làm ta giữ được tất cả những gì quan trọng nhất. Người lập được hòa, đi đến đâu cũng thuận. Người mất hòa, ở đâu cũng nghệt. Năm thanh lọc này, lửa thử lòng người, gió thử khí người, việc thử đạo người. Chỉ người có hòa mới không bị đốt bởi lửa, không bị xô bởi gió, không bị nứt bởi việc. Cho nên Lão Tử nói, hòa sinh thuận, thuận sinh thông, thông sinh cát. Người giữ được hòa, vận tự chỉnh. Người mất hòa, phúc tự rơi. Không cần hỏi vận năm tốt hay xấu, hỏi xem lòng mình có hòa chưa. Hòa là gốc mềm mà bền, là sức mạnh không thấy mà thắng, là chiếc cầu không tiếng mà nối được cả thiên hạ trong ngoài. Giữ được hòa là giữ được một nửa vận đời. Mất hòa thì đạo khó vào. Vậy nên Lão Tử khắc lời này để lại cho hậu thế. Tâm biết hòa thì đời không thể nghịch với người. Miệng biết nhường thì phúc không thể rời khỏi người. Hòa được một niệm, an được cả một đời. Việc 3. Minh giới, thiết lập ranh giới và điểm dừng. Trong đạo của người xưa, biết đủ chưa đủ, biết giới mới giữ được mình, đủ giúp con người an, nhưng giới giúp con người không rơi khỏi đạo. Cho nên Lão Tử dạy, tri kỳ bạch, thủ kỳ hắc, biết sáng mà giữ được tối, biết điều mình có thể, nhưng càng phải biết điều mình không được phép vượt. Trời đặt giới cho vạn vật, biển không tràn núi, núi không lấn sông, mặt trời không mọc 2 lần một buổi sáng. Vạn vật giữ giới nên trời đất không loạn. Con người rối loạn là vì lòng muốn vượt quá giới, miệng nói quá giới, tay làm quá giới, tâm nghĩ quá giới. Giới không phải rào cản mà là lằn ranh giữ người khỏi chính cơn tham và cơn nóng trong lòng mình. Tham quá, phúc rơi, nóng quá, trí mở, vội quá, đường lệch, cố quá, vận nghịch. Năm thanh lọc, hỏa khí vượng, người dễ bốc đồng như củi khô gặp gió. Không có minh giới thì một niệm nóng đủ thiêu cả đời yên. Lão Tử nói, hậu kỳ thân dạ bạc,
Quý thân mình thì nhẹ mình đi. Ý là biết dừng đúng lúc, không để một bước lỡ thành trăm bước sai. Giới của miệng, một câu có thể cứu, một câu có thể phá. Người giữ giới miệng chọn im trước khi nóng, chọn nhường trước khi tranh. Im không phải chịu thua, im là giữ mình khỏi tổn đức. Giới của thân, có việc nên làm, có việc không được làm điều trái lòng để được chút lợi, ấy là tự chặt đi phần gốc. Giới của tâm, tâm biết dừng trước một niệm bất thiện, tâm an trước một cơn sân, tâm sáng trước một cơn tham, ấy là người đã giữ nửa đạo rồi. Giới của đời, biết lúc tiến, biết lúc lui, biết khi nào nói, khi nào lặng, biết việc nào thuộc duyên mình, việc nào không nên chạm, không phải mọi thứ có thể làm đều nên làm, không phải mọi điều biết đều nên nói. Lão Tử dạy, mãn chiêu tổn khiêm thủ ích, đầy thì tổn, khiêm thì được. Người không có giới, ấy là người luôn muốn đầy. Đầy lời, đầy tham, đầy tranh, đầy tự cao, đầy rồi thì tràn, tràn rồi thì đổ. Người có giới, lòng rỗng mà sáng, nên trời đất dễ đi vào. Có người hỏi Lão Tử, giới nhỏ vậy sao giữ được vận lớn? Lão Tử đáp, một hạt bụi cũng đủ che mắt, một niệm sai cũng đủ che đạo. Người giữ được giới thì giữ được mắt sáng thì biết đường thì không sợ biến động. Vậy nên trong năm thanh lọc này, người muốn giữ vận ắt phải giữ giới tâm để không thành nô lệ của nóng giận, giữ giới lời để không tự phá phúc, giữ giới hành để không gieo nghiệp trái, giữ giới dục để không vượt khỏi phần của mình, giới không bó buộc người, giới giải thoát người khỏi điều làm bản tâm tối đi, giới không khiến người nhỏ lại, giới giữ cho người không bị sụp. Cho nên Lão Tử khắc lời này để lại, người biết giới, tai ương khó chạm, người giữ giới, phúc chẳng rời, một niệm dừng đúng chỗ, cả đời tránh được họa. Việc 4. Thủ tình, dựa nguyên tâm tình giữa thời biến. Trong trời đất, mọi động đều sinh từ tĩnh, mọi sáng đều ló từ yên, mọi gió đều khởi từ lặng. Cho nên Lão Tử nói, tĩnh vi táo quân, tĩnh là vua của cái nóng. Giữ được tĩnh thì lửa không đốt được tâm, mất tĩnh thì gió nhẹ cũng đủ làm nghiêng cả đời. Năm thanh lọc, hỏa khí giấy, mọi vật đều có khuynh hướng cháy nhanh hơn bình thường. Người nóng một niệm, đốt mất phúc. Người hấp tấp một bước, lạc mất đường. Người vội một lời, khơi thêm hỏa. Vì thế, người muốn đi qua năm biến động này không thể không giữ tĩnh. Tĩnh không phải im, không phải lười, không phải dừng lại đời. Tĩnh là khả năng đứng yên trong tâm khi muôn sự ngoài đang đổi. Tĩnh là gốc của trí, là bến của đức, là cửa của sáng, là rễ của nhân. Không có tĩnh, trí bị mở. Không có tĩnh, đức bị động. Không có tĩnh, lời sinh gai. Không có tĩnh, đường thành loạn. Lão Tử dạy, trọng vi khinh căn, tĩnh vi táo quân. Nặng là gốc của nhẹ, tĩnh là chủ của nóng. Ý là người giữ được trọng và tĩnh, không bị lôi kéo bởi phù hoa và phiền nhiễu. Người đời ngược lại, việc đến liền cuống, việc khó liền sợ. Nghe lời xấu liền động tâm, thấy lợi nhỏ liền nghiêng lòng. Tâm vừa động, tĩnh vừa mất. Tĩnh mất rồi, đạo đóng lại. Có người hỏi Lão Tử, làm sao giữ tĩnh khi đời chẳng tĩnh? Lão Tử đáp, tĩnh không mượn từ đời, tĩnh sinh từ tâm biết dừng. Dừng một hơi thở, tâm đã tĩnh hơn nửa phần. Dừng một ý nóng, đời đã hóa nhẹ một trận. Dừng một lời vội, phúc đã thoát khỏi một lần rơi. Tĩnh là sức mạnh không ai thấy, nhưng thắng được cả những gì người đời tưởng không thể thắng. Tĩnh thắng sân, tĩnh thắng sợ, tĩnh thắng hấp tấp, tĩnh thắng vọng động, tĩnh thắng cả những tiếng gọi lầm mê. Tâm tĩnh rồi, người nhìn việc không méo mó, nghe chuyện không thêm bớt, xử sự không sai lệch. Tâm tĩnh rồi, những điều cần đến tự đến, những điều nên đi tự đi. Tâm tĩnh rồi, vận không cần xoay, vận tự chỉnh. Năm thanh lọc sắp tới, người giữ được tĩnh, dù đứng giữa gió lớn vẫn an như giữa tảng cây mùa xuân. Người mất tĩnh, dù ở nơi an cũng tưởng như đứng bên bờ vực. Tĩnh không phải luyện thân mà luyện gốc. Thiền không phải để yên mà để nhìn thấy mặt thật của tâm. Chỉ người dám nhìn vào tĩnh mới biết tâm mình bao năm qua đã chạy mỏi đến nhường nào. Chỉ người dám thở vào tĩnh mới biết đời mình đã mang theo bao ý nghĩ thừa không cần thiết. Cho nên Lão Tử khắc lời này truyền lại cho đời. Người giữ được tĩnh, mọi loạn không thể phá. Người mất tĩnh, mọi việc nhỏ cũng thành nghiêng đổ. Giữ tĩnh một niệm, an cả một đoạn đường. Giữ tĩnh một đời, an cả một mệnh số.
Việc 5. Hành vô vi thuận đạo, không cưỡng, không ép. Vô vi là đỉnh của đạo, là hơi thở của trời đất, là cách vận hành của 10.000 sự mà không một tiếng động. Người đời nghe hai chữ vô vi liền tưởng là không làm, tưởng là buông xuôi, tưởng là mặc kệ đời. Ấy là hiểu sai. Lão Tử dạy, vô vi nhi vô bất vi, không cưỡng mà mọi việc đều thành, không tranh mà mọi việc đều thuận, không ép mà thiên thời tự mở. Vô vi không phải bất động, mà là không làm điều trái với tự nhiên của đạo. Làm đúng thời, đúng chỗ, đúng tánh, đúng duyên, vậy là đủ. Người mất đạo thường cưỡng cầu, chưa đến thời đã kéo, không hợp duyên vẫn ép, chưa đủ lực đã đòi thành, chưa hiểu việc đã vội hành. Càng kéo, càng rối, càng ép càng nghịch, càng chống, càng tổn. Cưỡng là gốc của mệt, nghịch là gốc của loạn, tham là gốc của độ, chấp là gốc của đau. Cho nên người có trí không dùng sức để thắng, dùng thuận để qua, không dùng ép để thành, dùng tự nhiên để dựng. Mặt trời không cần gắng mà sáng, nước không cần cố mà chảy, cỏ không cần tranh mà mọc, đạo không cần phô mà vận hành muôn kiếp. Vô vi nghĩa là không chống lại điều nên xảy ra, không giữ lại điều đã hết phần, không cưỡng cầu điều không thuộc về mình. Người đạt vô vi không phải vì họ không làm, mà là họ chỉ làm đúng phần của mình. Không quá một tấc, không thiếu một phân. Cái làm ra từ tham mất, cái làm ra từ cưỡng mệt, cái làm ra từ vọng hỏng, chỉ cái làm ra từ đạo bền. Có người hỏi Lão Tử, nếu không cưỡng, không ép, không vội thì làm sao thành việc lớn? Lão Tử đáp, việc lớn sinh từ việc hợp sinh từ thuận đạo thì không cần cưỡng. Một hạt giống nhỏ không cần đục đất bằng búa, chỉ cần thuận mùa mà nảy. Một dòng nước bé không cần phá núi, chỉ cần thuận dốc mà chảy. Vô vi không làm yếu con người, vô vi làm con người không bị hao vào điều không phải phần mình. Vô vi không lấy đi nghị lực, vô vi lấy đi sự phí lực. Người biết vô vi, tâm rỗng mà sáng, người không biết vô vi, tâm đầy mà đục. Người biết vô vi, thấy điều gì đến thì tiếp, điều gì đi thì tiễn, điều gì thuộc mình thì giữ, điều gì không thuộc mình thì rời. Như vậy mà không một mối duyên nào bị gãy. Người biết vô vi, việc đến tay liền xếp được theo tự nhiên, như nước tìm khe, như gió tìm đường, không tranh mà vẫn thông, không cố mà vẫn tới. Trong 5 thanh lọc này, ai cưỡng nhiều sẽ tổn nhiều, ai ép nhiều sẽ mệt nhiều, ai chống nhiều sẽ vỡ nhiều. Chỉ người thuận đạo mà hành, dù đứng giữa lửa gió vẫn như đứng trong bóng cây ngày hè. Cho nên Lão Tử khắc lời này để kết trọn ngũ trụ. Người thuận, vận mở, người nghịch, vận đóng. Người biết vô vi không cần nắm cũng được, người không biết vô vi dù giữ cũng mất. Vô vi là hạt cuối đặt vào nền, khi hạt này sáng, 4 trụ trước liền đứng vững. Gốc trở về, lập hòa, giữ giới, thủ tịnh, hành vô vi. 5 điều này hợp lại là chiếc cầu đưa người qua 5 thanh lọc mà không nghiêng một bước, và Lão Tử để lại lời cuối cùng cho việc này. Hành theo sức mình thì mệt, hành theo lòng mình thì loạn, hành theo đạo thì an. Vô vi không phải ít làm, vô vi là không làm điều trái với trời. Khi lời cuối đã gần, đạo không khép lại, đạo chỉ quay về như dòng nước tìm nguồn. 5 thanh lọc mở ra một cánh cửa, không phải để con người chạy, mà để con người nhìn lại gốc đã nghiêng hay vững, lòng đã sáng hay mờ, tâm đã tĩnh hay loạn, bước đã thuận hay trái thiên thời. Người muốn đi qua năm này an nhiên, không cần cầu thêm điều gì, chỉ cần giữ lấy 5 hơi thở gốc mà Lão Tử đã trao, trở về gốc để không lạc chính mình giữa chợ đời dậy sóng, hòa được với lòng mình để thiên hạ không thể làm ta nghiêng, giữ được giới để một niệm sai không kéo theo một đời lỡ, an trụ trong tĩnh để lửa đời không đốt được trái tim trong sạch, và bước đi bằng vô vi để mọi việc tự thành mà không cần cưỡng cầu, như chim bay không để lại vết, như nước chảy không cần dấu chân. Con đường ấy không dài nhưng sâu, không lắm chữ nhưng đủ cho cả kiếp người theo. Không ai đưa người qua được biến động ngoài chính người, và cũng không có vận xấu nào thắng được một tâm đã hợp đạo. Trời đất vốn công bằng. Năm 2026 cũng vậy. Nó không nghiêng về kẻ mạnh, cũng không nghiêng về kẻ khéo. Nó chỉ nghiêng về người biết quay về. Chỉ người trở lại được với cội nguyên của mình mới thấy đường mở ra không phải trước mắt, mà mở trong tâm. Nếu một năm đổi vận, kỳ thực chỉ cần một tuần đổi lòng,
và một tuần đổi lòng chỉ cần một niệm đúng chỗ. Con đường xa nhất luôn bắt đầu từ bước quay về đầu tiên, như sông lớn khởi từ mạch nước nhỏ trong lòng đất. Trước khi khép lại video này, trong 5 điều vừa nghe, điều nào làm tâm bạn rung động mạnh nhất, hãy viết xuống, vì đó không phải lựa chọn, mà là dấu hiệu nơi đạo gọi bạn trở lại. Viết xuống một dòng, ấy là lời thệ lặng giữa bạn và thiên mệnh. Và 1 năm sau, khi đọc lại, bạn sẽ biết mình đã đi trên đạo, hay vẫn còn dừng trước cổng. Nếu đời ngoài đổi 100 lần, hãy giữ lòng chỉ đổi 1 lần, từ loạn về tĩnh, từ tĩnh về sáng, từ sáng về đạo. Vì khi tâm đã hợp đạo, thì dù năm tháng có xoay vần, bạn vẫn đứng giữa biến động như đứng trong bóng cây một buổi chiều êm. Không gió nào lay được, không lửa nào thiêu được, không vận nào làm mất đi bản chân mà trời đất trao ban. Và lão tử khép thiên này bằng một câu đã có từ trước ngàn xưa nhưng vẫn chưa từng cũ: một niệm quay về, vạn đời sáng. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần 1 phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.